những niềm vui trong cuộc sống của tôi là mỗi khi được ở bên anh. Khi Đàm Tùng Vận nhắc về Hứa Khải bằng một cảm xúc rất thật, một câu nói nhẹ nhưng đủ khiến trái tim rung lên. Trong vô vàn những phát ngôn của người nổi tiếng, có những câu nói chỉ lướt qua rất nhanh, nhưng cũng có những câu nói dù giản dị lại khiến người ta dừng lại. Và câu nói những niềm vui trong cuộc sống của tôi là mỗi khi được ở bên anh, khi được gắn với Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đã nhanh chóng trở thành một cảm xúc lan tỏa, không quá hoa mỹ, không cần phải diễn dài dai dòng, chỉ là một sự thừa nhận rất đơn giản, nhưng chính sự đơn giản ấy lại khiến nó trở nên sâu sắc. Vì sao câu nói này lại chạm đến nhiều người? Bởi vì nó không nói về những điều lớn lao, không phải yêu đến tận cùng, không phải không thể sống thiếu nhau, mà chỉ là niềm vui, một từ rất nhỏ nhưng lại chứa đựng rất nhiều. Trong cuộc sống, ai cũng đi tìm hạnh phúc, nhưng hạnh phúc đôi khi quá lớn để nắm bắt, trong khi đó, niềm vui lại là thứ gần gũi hơn, một buổi trò chuyện nhẹ nhàng, một khoảnh khắc cùng nhau im lặng, một cảm giác bình yên khi có người ở bên. Và khi Đàm Tùng Vận nói như vậy, điều cô nhấn mạnh không phải là tình yêu theo nghĩa lớn, mà là những điều rất nhỏ, nhưng lặp lại mỗi ngày. Khi niềm vui đến từ sự hiện diện, có một điều rất thú vị trong câu nói này. Cô không nói, khi anh làm điều gì đó cho tôi. Cô không nói, khi chúng tôi làm điều gì đó đặc biệt. Cô chỉ nói, khi được ở bên anh, điều đó có nghĩa là sự hiện diện của Hứa Khải đã đủ để tạo nên niềm vui. Đây là một dạng cảm xúc rất sâu, bởi vì khi một người chỉ cần ở đó thôi cũng khiến bạn cảm thấy vui, thì mối liên kết ấy không còn nằm ở hành động, mà nằm ở cảm giác. Hình ảnh của Hứa Khải trong thế giới của cô. Từ câu nói này, người ta có thể tưởng tượng ra một hình ảnh rất khác về Hứa Khải trong góc nhìn của Đàm Tùng Vận. Không phải là một ngôi sao, không phải là một người đứng trên sân khấu, mà là một người có thể khiến cô cười, có thể khiến cô cảm thấy nhẹ lòng, có thể khiến những ngày bình thường trở nên dễ chịu hơn. Đó là một hình ảnh rất đời, rất gần, và cũng rất thật. Phản ứng của fan từ bất ngờ đến xúc động khi câu nói này lan truyền. Cộng đồng fan gần như ngay lập tức có phản ứng. Ban đầu là bất ngờ, nhiều người đọc lại nhiều lần để chắc chắn mình không hiểu nhầm. Nhưng sau đó, cảm xúc dần chuyển thành một điều gì đó rất mềm. Có fan viết không biết thật hay không, nhưng câu này đẹp quá. Một người khác chia sẻ, nghe xong tự nhiên thấy muốn có một người như vậy trong đời. Không còn quá nhiều tranh luận, không còn cố gắng phân tích đúng sai, chỉ còn lại cảm xúc, góc nhìn trưởng thành khi fan không còn cần câu trả lời. Nếu là trước đây, có lẽ fan sẽ hỏi cô ấy có thật sự nói vậy không? Hai người có đang ở bên nhau không? Nhưng khi trưởng thành hơn, cách nhìn đã khác. Fan bắt đầu hiểu rằng không phải mọi câu nói đẹp đều cần phải được xác nhận. Không phải mọi cảm xúc đều cần phải có kết quả. Đôi khi, chỉ cần câu nói ấy tồn tại cũng đã đủ. Niềm vui điều nhỏ nhất nhưng lại bền nhất. Trong rất nhiều mối quan hệ, người ta thường tìm kiếm những điều lớn, thành công, cam kết, tương lai. Nhưng thực ra, điều giữ một mối quan hệ bền lâu lại là những điều nhỏ. Niềm vui mỗi ngày, nếu mỗi lần ở bên một người mà bạn cảm thấy vui, thì đó đã là một điều rất đáng quý. Và có lẽ, khi Đàm Tùng Vận nói câu đó, cô không nghĩ đến việc nó sẽ được lan truyền. Cô chỉ đang nói về một cảm xúc rất thật của mình. Khi câu nói trở thành một phần ký ức của người nghe, sau một thời gian, câu nói này có thể không còn được nhắc đến nhiều, nhưng nó sẽ không biến mất, nó sẽ ở lại theo một cách khác, trong trí nhớ của những người đã từng đọc nó, trong cảm xúc của những người đã từng rung động vì nó. Và mỗi khi vô tình nhớ lại, họ sẽ nghĩ, đã từng có một câu nói như vậy, một đoạn kết rất xa khi niềm vui chỉ còn là một ký ức dịu dàng. Nhiều năm sau, có thể không ai còn nhớ rõ hoàn cảnh câu nói ấy được nói ra, không còn nhớ chính xác thời điểm, không còn nhớ nó bắt đầu từ đâu, nhưng cảm giác mà nó mang lại vẫn còn, một cảm giác rất nhẹ, rất ấm và rất khó gọi tên. Khi nghĩ về Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, người ta có thể không còn quan tâm họ có ở bên nhau hay không, nhưng họ sẽ nhớ rằng đã từng có một câu nói khiến mình tin rằng niềm vui có thể đơn giản đến vậy. Lời kết cuối một cảm xúc không cần phải chứng minh. Cuối cùng, điều đẹp nhất của câu chuyện này không phải là sự thật, mà là cảm xúc, một cảm xúc rất nhẹ nhưng đủ sâu để ở lại. Và có lẽ, trong một khoảnh khắc nào đó của cuộc đời, mỗi người đều mong mình có thể nói, niềm vui của tôi là khi được ở bên một người, không cần ồn ào, không cần hoàn hảo, chỉ cần thật lòng là đã đủ để trở thành một điều rất đẹp. Có những câu nói, khi mới nghe, khiến người ta bất ngờ, nhưng càng về sau, nó lại trở thành một thứ gì đó rất quen thuộc. Câu nói của Đàm Tùng Vận về Hứa Khải cũng dần như vậy. Fan bắt đầu nhớ đến nó khi nghe một bài nhạc nhẹ, nghĩ đến nó khi xem lại những khoảnh khắc cũ, hoặc thậm chí vô thức lặp lại nó trong suy nghĩ. Không còn là một câu nói gây sốc, mà trở thành một cảm giác quen thuộc, dễ chịu. Khi niềm vui trở thành một định nghĩa mới về tình cảm. Trước đây, nhiều người nghĩ tình cảm phải là thứ gì đó rất mãnh liệt, phải nhớ nhung, phải da diết, phải không thể thiếu. Nhưng câu nói của Đàm Tùng Vận lại mang đến một góc nhìn khác. Tình cảm có thể chỉ đơn giản là niềm vui, không cần quá mạnh, không cần quá rõ ràng, chỉ cần mỗi lần ở bên nhau là cảm thấy nhẹ lòng hơn một chút. Đó là một định nghĩa rất trưởng thành, những khoảnh khắc nhỏ mà người ngoài không thấy. Nếu câu nói ấy là thật,
thì có lẽ phía sau nó là rất nhiều khoảnh khắc nhỏ mà công chúng không bao giờ nhìn thấy, có thể là một buổi trò chuyện sau giờ làm việc, một lần cùng nhau cười vì một điều rất đơn giản, một khoảnh khắc im lặng nhưng không hề khó xử. Những điều ấy không có trong ảnh, không có trong video, nhưng lại chính là thứ tạo nên cảm giác, niềm vui. Và đó cũng là lý do vì sao câu nói này lại khiến người ta tin. Góc nhìn rất sâu khi niềm vui đến từ sự an toàn. Trong tâm lý học, con người thường cảm thấy vui nhất khi họ cảm thấy an toàn. Không phải an toàn về thể chất, mà là an toàn về cảm xúc. Khi ở bên một người mà bạn không cần phải cố gắng trở nên hoàn hảo, không cần phải lo lắng mình sẽ bị đánh giá, không cần phải diễn, thì lúc đó, niềm vui sẽ đến một cách tự nhiên. Có thể với Đàm Tùng Vận, cảm giác ấy đã từng tồn tại khi ở bên Hứa Khải. Và đó là lý do vì sao cô không nói hạnh phúc lớn lao, mà chỉ nói niềm vui. Khi fan bắt đầu hiểu tình cảm theo một cách khác sau khi câu nói này lan truyền, một điều thú vị là cách nhìn của fan về tình cảm cũng dần thay đổi. Họ không còn quá tập trung vào hai người có yêu nhau không, có bằng chứng không, mà bắt đầu chú ý hơn đến cảm giác mà họ mang lại là gì. Và nhiều người nhận ra có những mối quan hệ không cần phải đặt tên, nhưng vẫn rất đẹp. 16. Khi câu nói trở thành một lời ước rất nhỏ. Sau tất cả, câu nói này không chỉ dừng lại ở việc kể về một câu chuyện, nó dần trở thành một dạng lời ước, một lời ước rất nhẹ nhàng, mong rằng mình cũng có thể gặp một người mà chỉ cần ở bên thôi, cũng đã là niềm vui, không cần hoàn hảo, không cần quá đặc biệt, chỉ cần đủ để khiến những ngày bình thường trở nên dễ chịu hơn. Một đoạn rất xa khi ký ức trở nên dịu hơn, thời gian trôi qua, cảm xúc sẽ thay đổi, những gì từng khiến tim đập nhanh sẽ dần trở nên nhẹ hơn. Nhưng điều đó không có nghĩa là nó mất đi, nó chỉ chuyển thành một dạng khác, dịu dàng hơn, yên bình hơn và sâu hơn. Khi nhớ lại câu nói của Đàm Tùng Vận, fan có thể sẽ không còn bùng nổ, nhưng họ sẽ mỉm cười, một nụ cười rất nhẹ, lời kết cuối cùng một cảm xúc đủ để ở lại rất lâu. Cuối cùng, điều còn lại sau tất cả không phải là sự thật tuyệt đối, mà là một cảm giác mà khi nhớ lại, người ta không thấy tiếc nuối, không thấy ồn ào, chỉ thấy lòng mình ấm lên một chút. Và có lẽ đó chính là điều đẹp nhất của câu chuyện này. Không cần biết nó bắt đầu từ đâu, không cần biết nó có đi đến đâu, chỉ cần biết rằng đã từng có một câu nói như vậy, rằng niềm vui trong cuộc sống đôi khi chỉ đơn giản là được ở bên một người. Khi một câu nói trở thành tiêu chuẩn cảm xúc trong lòng fan, sau tất cả những gì đã lan tỏa, câu nói của Đàm Tùng Vận dần không chỉ là một kỷ niệm, nó trở thành một tiêu chuẩn rất riêng trong lòng nhiều người. Từ đó về sau, khi nghĩ về một mối quan hệ, fan sẽ vô thức tự hỏi, ở bên người này, mình có cảm thấy vui không? Không còn là người đó có hoàn hảo không? Người đó có phù hợp trên giấy tờ không? Mà là một câu hỏi rất đơn giản, nhưng lại rất quan trọng. Khi niềm vui trở thành điều khó thay thế nhất trong cuộc sống, có nhiều thứ có thể thay thế, công việc có thể thay đổi, môi trường có thể thay đổi, mối quan hệ cũng có thể thay đổi, nhưng có một điều rất khó thay thế, cảm giác vui vẻ khi ở bên một người. Nếu một người đã từng mang lại cảm giác đó, thì dù thời gian trôi qua, ký ức ấy vẫn sẽ ở lại. Và đó cũng là lý do vì sao câu nói này lại khiến nhiều người suy nghĩ lâu đến vậy. Nhiều năm sau, có thể không còn tin đồn, không còn những bài viết mới, không còn những khoảnh khắc được cập nhật, nhưng trong ký ức của fan, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vẫn tồn tại theo một cách rất riêng. Không phải là một cặp đôi cần được xác nhận, mà là một biểu tượng của một cảm xúc đã từng rất đẹp. Khi người ta nhận ra, điều quý giá nhất không phải là ở bên nhau mãi mãi. Ngày trước, fan thường mong họ sẽ ở bên nhau thật sự, nhưng sau tất cả, nhiều người bắt đầu hiểu rằng điều quý giá nhất không phải là họ có ở bên nhau hay không, mà là việc họ đã từng mang lại cho nhau và cho người xem một cảm giác rất đẹp. Một cảm giác mà không phải lúc nào cũng có thể tìm thấy. Một đoạn rất nhẹ khi ký ức trở thành điều khiến người ta mỉm cười. Có những ký ức khi nhớ lại sẽ khiến người ta buồn. Có những ký ức khiến người ta tiếc nuối. Nhưng câu chuyện này lại khác. Khi nhớ lại câu nói của Đàm Tùng Vận, nhiều người chỉ đơn giản là mỉm cười. Không cần lý do, không cần giải thích, chỉ là một phản xạ rất tự nhiên. Cuối cùng, sau tất cả những phân tích, những suy nghĩ, những cảm xúc kéo dài, mọi thứ dường như quay về một điểm rất đơn giản. Một câu nói, một cảm giác, một ký ức. Và khi nghĩ về Đàm Tùng Vận cùng Hứa Khải, người ta có thể không còn cần biết họ đã từng là gì của nhau, họ có đang ở bên nhau không, chỉ cần nhớ rằng đã từng có một người nói niềm vui của tôi là khi được ở bên anh, và chỉ riêng điều đó thôi cũng đã đủ để trở thành một câu chuyện rất đẹp, rất trọn vẹn, dù không cần thêm bất kỳ lời xác nhận nào nữa.